Video hôm nay thì mình sẽ chia sẻ chi tiết đến cho các bạn cách thay phao xăng trên cái dòng Cherway 50 để cho các bạn áp dụng nha. Khi mà phao xăng của xe bị hỏng, các bạn bật khóa điện, kim báo xăng trên đồng hồ sẽ không báo được cái mực xăng ở trong thùng là còn ít hay còn nhiều, hoặc có báo thì cũng không chuẩn. Vậy lúc này các bạn cần tiến hành các bạn kiểm tra để các bạn thay thế sang phao xăng mới cho xe. Chiếc Cherway 50 này thì xăng trong thùng vẫn đang còn, nhưng kim báo xăng ở trên đồng hồ lại không báo. Qua kiểm tra và theo yêu cầu của khách thì mình sẽ thay thế sang một chiếc phao xăng mới cho xe. Vậy cách thay thế nào thì bây giờ Xuân Hợp mời các bạn cùng nhau theo dõi kỹ video. Video này thì các bạn sẽ áp dụng cái cách thay phao xăng từ Cherway RS, Cherway S cho đến cái dòng Cherway 50 như thế này. Thì với cái dòng Cherway 50 này, nếu khi mà tình trạng các bạn gặp phải kim xăng không báo thì phần lớn là bị hỏng phao xăng. Các bạn sẽ nâng mở có pin của xe lên. Trên thùng xăng nó sẽ gắn một chiếc phao xăng. Ở bên trong nó sẽ có chiếc áp cảm biến. Phao nổi lên chìm xuống theo cái mực xăng ở trong thùng, còn ít hay còn nhiều. Và khi phao xăng mà bị hỏng thì kim xăng sẽ không báo, hoặc có báo cũng không chuẩn. Và với chiếc Cherway 50 này thì tình trạng của xe cũng gặp phải là khi mà di chuyển xe lắc mạnh thì xăng nó sẽ ngấm ra bên ngoài cái phao xăng này. Để thay thế được phao xăng của xe, các bạn sẽ sử dụng kìm để các bạn tháo mở cái phia cài giữ phao xăng này. Các bạn sẽ lựa nhẹ để các bạn lấy phao xăng của xe ra bên ngoài. Đây các bạn, phao xăng sẽ nổi lên hoặc chìm xuống theo cái mức xăng ở trong bình, còn ít hay còn nhiều. Với cái dòng xe từ Cherway RS, Cherway S 100 đến cái dòng Cherway A 100 hay là dòng Cherway 50 như thế này thì sẽ sử dụng phao xăng 2 giây. Để thay thế được phao xăng thì các bạn sẽ lần lượt các bạn tháo mở hai ốc của tay xách và các bạn sẽ tháo mở lươn nhựa hông ở bên phải của xe. Phao xăng của Cherway 50 này thì cũng qua sửa chữa và đã đấu nối trực tiếp rồi. Lát nữa thì mình sẽ nối thêm vào đây một cái rắc cắm để khi chỉnh sửa chữa được dễ dàng hơn. Các bạn sẽ tháo mở hai cái dây của phao xăng cũ trên xe này. Mạch điện báo xăng trên cái dòng xe có hai dây như này thì sẽ có một dây màu xanh là dây mát và dây màu vàng trắng là dây cảm biến từ phao xăng lên đến kim báo xăng ở trên đồng hồ. Trước khi lắp phao xăng mới thì các bạn sẽ kết nối hai dây lại với nhau này để các bạn kiểm tra xem là cái mạch điện báo xăng có còn hoạt động tốt hay không. Các bạn sẽ nối hai dây màu vàng trắng và dây màu xanh mát lại với nhau. Các bạn sẽ bật khóa điện, các bạn sẽ kiểm tra. Khi các bạn bật khóa điện, các bạn kiểm tra kim xăng báo như này thì đồng nghĩa rằng là cái mạch điện phao xăng trên xe vẫn đang còn tốt và ổn định. Các bạn chỉ việc lắp ráp phao xăng mới vào là ok. Mình sẽ nối thêm vào cái mạch điện phao xăng trên xe này một cái rắc điện để khi chỉnh sửa hoặc sửa chữa thay thế được dễ dàng hơn này. Theo như mình hay gặp thì với cái dòng Cherway 50 này, khi kim xăng không báo thì phần lớn là cái phao xăng trên xe bị hư hỏng các bạn nhé. Các bạn cần chú ý kiểm tra và thay thế sang phao xăng mới là ok. Với cái dòng xe Way 50 thì các bạn cũng sẽ mua cho mình một chiếc phao xăng của Way RS hay là Way S.
Phao xăng mới thì sẽ đầy đủ phụ kiện đi kèm như là gioăng, là phia để giữ phao xăng. Trước khi mà kết nối rắc điện của phao xăng, các bạn sẽ luồn cái phia cài trước vào cái dây điện này giúp cho mình này. Sau đó các bạn sẽ luồn dây của phao xăng xuống bên dưới để các bạn kết nối vào rắc điện của mạch điện báo xăng. Các bạn sẽ tháo búa gioăng cũ. Trước khi lắp phao xăng mới thì các bạn sẽ vệ sinh sạch sẽ này. Các bạn sẽ lắp ráp gioăng mới. Các bạn sẽ lựa nhẹ nhá. Lưu ý cho các bạn, trên thùng xăng nó sẽ có một cái cựa này. Khi lắp vào thì sẽ phải tương ứng với cái rãnh của trên phao xăng thì mới đúng và chuẩn. Các bạn sẽ lựa nhẹ để các bạn lắp phao xăng mới vào. Khi các bạn đã lắp ráp hoàn chỉnh phao xăng mới thì các bạn sẽ bật khối điện để các bạn test thử xem là kim xăng đã hoạt động chưa. Khi kim xăng trên xe đã hoạt động như này rồi, báo cho các bạn biết được cái mực xăng trong thùng còn ít hay còn nhiều. Các bạn sẽ lần lượt các bạn lắp nhựa hông và tay xách của xe vào. Kênh xe máy chọn học của mình thì chuyên chủ đề về hướng dẫn sửa chữa xe máy tại nhà. Cho nên các bạn đang quan tâm về chủ đề sửa chữa xe máy tại nhà thì các bạn vui lòng nhấn nút đăng ký kênh để theo dõi và bật chuông thông báo nhận được thông báo mới mỗi khi kênh xe máy chọn học của mình đăng video mới lên kênh. Và kênh xe máy chọn học của mình cũng có hỗ trợ trực tuyến qua Zalo, Facebook do là số điện thoại đang được hiển thị trên màn hình. Bạn nào cần hỗ trợ gì về lĩnh vực sửa chữa xe máy thì vui lòng liên hệ trực tiếp qua số điện thoại cho mình nha. Mình giúp được gì cho anh em và các bạn mình sẽ giúp với bằng những kinh nghiệm thực tế trong lĩnh vực sửa chữa xe máy mà mình đã và đang học hỏi được. Và hẹn gặp lại anh em trong những video lần sau nhé.